Mê muội sao? Nếu không mê muội á thì làm sao mà ngày nào cũng nghĩ tới cái người treo cổ ngoài giường đó. Bên đó biết điểm yếu của ba con nên mới tương kế tụ kế. Con nghe Đào nói họ dẫn người qua mua đất bên cồn. Thấy chưa? Rồi sắp tới á hả, họ sẽ bàn tính để bán luôn miếng giường đó nữa. Lúc nào mà con nghĩ xấu cho người ta. Con biết gì mà nói vậy. Má không để yên chuyện này đâu. Má sẽ về dưới với thằng Đoàn. Chứ má không sợ hay sao mà đòi về dưới? Sợ cái gì? Sợ cái miếu trong giường đó. Người sống mới đáng sợ. Người chết thì nhằm nhò gì. Nhưng người đã chết vì ba má. Hả? Con nói cái gì vậy? Cả tháng nay tôi ghét ra vườn xoài hết sức. Có quỷ ngoài đó, ra làm gì? Tôi không vì nhang khói ngoài miếu cũng muốn ra vườn. Nhìn cái mặt gian xảo của Sáu Tiếng là tôi ứa gan. Không hiểu hai Trịnh nghĩ làm sao á. Ông Chính Đương giận cậu hai. Ông nói cậu hai là quân tử Tàu. Ông già nói đúng quá chứ còn gì nữa. Ai mà lại đi hào hiệp với cái thằng như là Sáu Tiếng vậy? Cái thằng nó sống nhờ cái miệng mà. Tôi độ chừng Sáu Tiếng có âm mưu gì đó nên mới xin về ở vườn xoài của nhà mình. Tôi cũng nghi nghi vậy á. Nhưng ai mà biết được ông có mưu đồ gì. Thấy mày bây giờ á, ra vẻ đàn ông quá ha. Chẳng bù lại ngày xưa. Tao nhớ ngày xưa á, mày như con chuột ướt vậy. Mỗi lần nghe tiếng tao á, rút cổ lại, chui xuống hang. Tao nghe má mày nói á, mày kiếm tao, mà tao suy nghĩ hoài à, không biết là chuyện gì. Đất bên cồn á, tao đã giao hết cho nhà mày rồi. Tôi vẫn như ngày xưa. Giờ vẫn hay thiệt. Đó là lối sống mà ngày xưa mày từng học với tao, đúng không? Tôi không có thời gian chào đón, nên xin nói thẳng. Chú không sợ cô bà Ánh và chị Sa sao mà cất nhà trong khu vườn này? Tao có làm gì bậy đâu mà tao sợ. Nhiều khi tao ở gần đây á, có điều kiện, tao nhang khói cho người đã khuất. Bà Ánh còn phù hộ tao nữa là đằng khác. Hương hồn của ba không bao giờ tha thứ cho chú. Ở đó mà còn phù hộ. Mày không thấy hả? Bà Ánh phù hộ tao với má mày mấy chục năm nay rồi. Chú đúng là buôn thần bán thánh, lợi dụng linh hồn của người chết để làm bậy. Ê, sao nặng lời vậy con? Mày nên nhớ á, từ trước tới giờ tao làm bất cứ chuyện gì cũng tuân theo lệnh má mày. Tao đâu bao giờ tự nguyện. Bây giờ chú lại đổ lỗi cho má tôi à?
Tuy má tôi và chú rất ăn ý với nhau, nhưng không đời nào má tôi xúi chú vô phòng cô ba. Ê, mày không được nói bậy nghe mày. Mày nói bậy á, bà anh mà bóp cổ mày chết tươi bây giờ đó. Chú vẫn nghĩ tôi là một thằng nhỏ 12 tuổi như ngày nào à? Thay vì chú hù ma nhát quỷ thì chú nên hỏi tôi tại sao tôi biết hết những chuyện này. Dương Trịnh rất ân hận vì đã nghi ngờ chú với cô ba, và càng khổ hơn khi sự ân hận đó đã trực tiếp làm cô ba chết. Cũng vì sự ân hận đó mà Dương Trịnh mới cho chú ở trên vườn xoài, xem như đó là hình thức chuộc lỗi. Nhưng Dương Trịnh chỉ có biết một: chú thật vô liêm sỉ, tới mức mà phải vác mặt tới nhà Dương Trịnh để xin ở nhờ. Vậy mày tìm tao để nhắc chuyện ngày xưa à? Đó chỉ là khúc dạo đầu thôi. Mày muốn gì? Trước mắt tôi muốn chú ra khỏi khu vườn. Tao tưởng mày đi một thời gian hết khùng rồi, mà bây giờ sao mày khùng nặng hơn vậy mày? Khu vườn này á là cô chính trực, hai Trịnh cho tao ở trên khu vườn này. Còn mày quyền gì biểu tao đi hả? Đúng là tôi không có quyền gì đuổi chú ra khỏi khu vườn, nhưng tôi không muốn chú ở trển. Ê, mày là ai ở đây mà nói với tao như vậy? Mày nghĩ là ai vậy hả? Tôi biết tôi là ai, và tôi biết chú muốn gì trên khu vườn này. Tôi đã nói, một khi tôi bước chân về đây thì chú không yên thân đâu. Tao thách mày đó. Mày làm gì tao? Trước khi rời khỏi đây, tôi đã từng nói tôi sẽ làm cho chú khốn đốn khi tôi trở về. Đã tới lúc tôi sẽ thực hiện điều đó. Nè, có khi nào mày nghe con chuột mà nó ăn thịt con cọp chưa? Đối với tao, lúc nào mày cũng chỉ là một con chuột. Một con chuột ướt, một con chuột nhát, con chuột rung đòn mỗi khi nghe tên tao. Mày đừng có hòng. Hay là con vẫn còn ám ảnh với những trận đòn ngày xưa mà chú đã từng cho con? Chú nghĩ chú là con cọp à? Chú tự tin quá mức rồi đó. Trong mắt tôi, chú chỉ là một con cáo già gian xảo. Và bây giờ chú sẽ không còn đất để dùng thân nữa đâu.